cõi trời và cõi thiền. Sáu cõi dục thiên gồm tứ thiên vương, đao lợi, dạ ma, đâu xuất, hóa lạc thiên, tha hóa tự tại. Thấp nhất là cõi tứ thiên vương, tuổi thọ trung bình là 9 triệu năm nhân loại, và cao nhất là cõi tha hóa tự tại, có tuổi thọ hơn 9 tỷ rưỡi năm. Ở cõi tứ thiên vương, hầu như có đủ các loài siêu đọa. Ở đây, từ ngạ quỷ, bàng xanh, Atula, rồng và kim xí điểu. Từ cõi đao lợi trở lên đến cõi dục thiên cao nhất, chỉ thuần túy là chư thiên, không có loài nào khác. Con voi riêng của Đức Đế Thích hay Ác Ma Thiên Tử thực ra chính là hai vị trời hóa hiện thành khi chủ của họ cần đến. Hạnh phúc ở các cõi dục thiên càng lên cao càng vi tế dần, đến cả cách bày tỏ tình cảm nam nữ cũng thế. Từ cõi đao lợi trở xuống, mọi chuyện giống hệt ở cõi người. Ở cõi dạ ma, chỉ ôm chầm nhau. Ở cõi đâu xuất, chỉ nắm tay nhau. Ở hóa lạc thiên, chỉ mỉm cười với nhau. Và ở cõi tha hóa tự tại, chỉ cần nhìn nhau bằng tâm dục nhiễm. Cõi càng cao, thì tham dục càng ít và tuổi thọ càng lâu. Đó cũng là lý do khiến điều kiện sang lên các cõi dục thiên cao cấp cũng khó khăn. Người muốn về đây phải có bát giới thanh tịnh và một đời sống ly dục nhẹ nhàng. Nên nhớ, chư thiên cõi thấp không thể nhìn thấy chư thiên cõi cao hơn, trừ phi họ hóa hiện thô tướng. 16 cõi sắc giới gồm tầng sơ thiền, gồm có 3 cõi: 1. Phạm chúng thiên, 2. Phạm phụ thiên, 3. Đại phạm thiên. Tầng nhị thiền gồm có 3 cõi: 1. Thiểu quang thiên, 2. Vô lượng quang thiên, 3. Quang âm thiên. Tầng tam thiền gồm có 3 cõi: 1. Thiểu tịnh thiên, 2. Vô lượng tịnh thiên, 3. Biến tịnh thiên. Tầng tứ thiền theo kinh tạng gồm có 7 cõi: 1. Quảng quả thiên, 2. Vô tưởng thiên, 5. Cõi tịnh cư, 3. Vô phiền, 4. Cõi vô nhiệt, 5. Cõi thiện hiện, 6. Cõi thiện kiến, 7. Cõi sắc cứu cánh. 4 cõi vô sắc gồm hư không vô biên, thức vô biên, vô sở hữu, phi tưởng, phi tưởng. Nói là cõi, nhưng ở đây tuyệt đối không có bất cứ dấu vết nào của vật chất, từ hình bóng chúng sanh đến hoa viên lâu đài, hồ nước đều không có gì. Trích triết học A Tỳ Đàm của Phật giáo truyền thống. Dr. Mem Thin Mon, Tỳ kheo Giác Nguyên dịch Việt.